Hi, xin chào các bạn. Cho những ai chưa biết hoặc là mới đến kênh YouTube của mình thì mình là Philip, mọi người còn gọi mình là Nino. Mình đang sống và làm việc tại New York. Thì như các bạn đã biết để sống ở New York thì không có dễ. Mình phải làm rất là nhiều việc. Nói chung là để gọi là stay on top of everything thì rất là khó. Cho nên hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một cái app mà mình sử dụng để gọi là quản lý hết tất cả những thứ trong cuộc sống của mình nè, công việc của mình nè và cả YouTube của mình, đó là Notion. Theo mình thấy Notion là một ứng dụng có thể làm được rất là nhiều thứ, từ việc ghi chép nốt nè, quản lý đồ án, dự án, học tập, quản lý dữ liệu cá nhân, tính toán chi phí, lên plan du lịch, và bạn cũng có thể chia sẻ, chỉnh sửa, sử dụng chung một cái project trên Notion với bất kỳ ai mà bạn muốn. Hầu như là mình dùng Notion mỗi ngày. Khi nào mà mình làm việc thì mình dùng trên laptop, và khi nào mà mình trên subway hoặc là trên xe thì mình có thể dùng trên điện thoại được. Cho những bạn mà muốn sử dụng Notion thì các bạn có thể download miễn phí. Mình có để link ở bên dưới thì có gì nếu mà các bạn muốn sử dụng thì các bạn hãy check nha. Thì mình sử dụng Notion khoảng được 1 năm rồi, từ hồi quarantine tới giờ. Cái app này là do Wilson giới thiệu cho mình rất là thích. Nhưng mà đến khoảng gần đây thì Notion mới email cho mình và muốn sponsor cho mình cái video này để mình có thể giới thiệu đến tất cả mọi người công dụng của Notion và sử dụng Notion như thế nào, thì lập tức là mình đồng ý ngay. Nói chung thì mình rất là kén, bởi vì không phải là cái video sponsor nào mình cũng thích làm, mình chỉ làm khi nào mà mình thích sản phẩm đó thôi. Thì Notion đó là một trong những sản phẩm mà mình rất thích mà mình muốn giới thiệu với các bạn. Ok, còn bây giờ thì mình sẽ cho các bạn coi cách mà mình sử dụng Notion như thế nào ha. Đây là website của Notion. Thì như mình đã nói, Notion là miễn phí. Nếu như mà ai muốn sử dụng những cái tính năng cơ bản, nói cơ bản vậy thôi, nhưng mà mình thấy là có thể làm được hết mấy cái mình muốn. Ngoài ra những cái option mà mình cho tiền thì bạn có thể tham khảo trên website của Notion. Nhưng mà mình thấy nếu như mà các bạn là học sinh, sinh viên thì mình nghĩ là dùng free là đủ rồi. Còn đây là Notion của mình. Notion thì rất dễ là sử dụng. Nếu như mà các bạn thấy rối thì mình có thể vô cái phần template, có nghĩa là có mấy cái mẫu có sẵn chọn những mẫu mình thích hoặc là những cái mẫu mà mình thấy thích hợp với lại cái cách mà mình sắp xếp sau đó mình sẽ thay những cái phần thông tin này bằng cái phần thông tin của mình. Khi mà mình làm nhiều lần thì mình sẽ hiểu được là cái cách nó vận hành như thế nào, thì mình sẽ tự tạo một cái gọi là cái mẫu riêng cho mình. Còn đây là Notion của mình chia ra thành 5 phần: Quick Note, Dashboard, Work, YouTube, Personal, Getting Started là cái của Notion. Mình muốn để đây tại vì khi mà mình coi thì mình sẽ biết là cái cách mà Notion làm như thế nào để mình quên thì vào đây mình coi mà mình không có phải Google hay là lên website của Notion để coi. Thì phần đầu tiên là phần Quick Note. Cái phần này là cái phần mà mình cứ ghi đại những gì mà mình muốn, bất cứ chỗ nào mà mình không cần phải sắp xếp. Thường là mình sẽ sử dụng trên điện thoại, bởi vì những lúc mà mình trên subway hay là những lúc mà mình trên xe, trên tàu thì chợt nhớ cái gì đó thì mình cứ nốt đại đó ra, rồi tí nữa mình về nhà mình ngồi trên máy tính thì mình sẽ tính sau. Ok, còn cái mục này là mục Dashboard, là cái mục mà cho mình biết là những công việc mà mình sẽ làm, sắp làm và deadline là như thế nào. Thì thường là mình sẽ điền vào thông tin, ví dụ như là Notion Video, và cái contact là cái phân loại. Thì cái này là mình làm cho YouTube và mình có cái deadline là ngày này. Ví dụ như deadline là tuần này thì cái tuần này nó sẽ cho mình biết là mình now là bây giờ, có nghĩa là mình phải cần làm ngay bây giờ. Còn soon là có thể là tuần tới nữa. Còn phân loại ra thì những cái này đa số là công việc của mình, còn YouTube thì nó sẽ làm riêng ở đây. Ok, bây giờ mình sẽ bỏ thử vào đây một cái task mà mình sắp làm. Thì sắp tới mình sẽ có hình của một bạn người mẫu tên là Christina, và nó sẽ thuộc photo shoot, và photo shoot đó là chắc chắn là tháng 3, thì chưa xác định ngày nhưng mà mình sẽ chọn là ngày 8 tháng 3. Thì sau khi mà mình chọn cái photo shoot đó thì nó sẽ, nếu như mà nó không nằm trong cái tuần tới thì nó sẽ không nằm trong cái bảng này, và chắc chắn nếu như không nằm trong bảng này thì chắc chắn nó sẽ nằm trong bảng này. Còn cái bảng này là YouTube, thì sắp tới thì mình sẽ không có cái video nào ngoài 2 cái video này hết. Thật ra là mình có một cái video khác nữa giờ mình mới nhớ, thì mình sẽ thêm vào, đó là video này là Spicy Challenge. Video này mình với bạn mình sẽ ăn đồ cay để coi là đứa nào ăn cay giỏi. Mình quay với lại Eric với Nicky, thì mọi người nhớ đón xem nha. Mình chưa có chắc chắn ngày của cái video này luôn, cho nên là, nhưng mà mình dự định khoảng tháng 3, tháng 4, thì mình cho là tháng 3 đi, ngày 15 tháng 3.
mình để vào đây. Ngày 15 tháng 3 không có thuộc vào tuần tới, cho nên là cái bảng này nó sẽ không là now, nhưng mà nó sẽ xuống cái bảng này là soon, có nghĩa là tuần tới nữa thì nó sẽ nằm trong cái bảng này. Và cái đó là YouTube thì nó sẽ nằm trong cái mục YouTube này để mình biết task đó nó thuộc về YouTube chứ nó không phải thuộc về work hoặc là cái công việc mà mình làm cho client của mình. Tiếp theo thì mình có cái mục này gọi là work. Thì mục này là những cái mục mà mình làm cho khách hàng của mình. Thì hiện tại mình đang làm video cho YouTube của anh Hùng Văn Ngô. Không biết các bạn có biết không, thì anh Hùng là một makeup artist rất là nổi tiếng ở Mỹ. Thì mình làm video cho anh Hùng, mình đã làm khoảng 30 mấy video rồi. Thì những cái video mà mình làm thì mình sẽ để trên đây để mình sắp xếp. Ví dụ như video này của Emily thì mình sẽ để cái ngày là ngày deadline, và mình đã edit rồi thì mình sẽ click vào đây. Và cái ngày publish là cái ngày mà mình gọi là upload trên YouTube thì mình sẽ để ngày upload. Tại vì thường là tụi mình sẽ có lịch cụ thể để mình ra những cái video ngày nào. Và invoice là cái cột này, có nghĩa là mình đã gửi cái hóa đơn tới cho anh Hùng để anh Hùng trả cho mình. Thì nếu mà trả thì mình sẽ click pay. Còn nếu như mà chưa trả thì giống như mấy cái cột này thì mình chưa có click vào, thì mình chưa có gửi invoice. Ngoài ra thì tụi mình cũng có gọi là quay rất là nhiều video khác nhau nữa, cho nên là nó sẽ nằm ở trong đây và tụi mình sẽ tiến hành làm. Hoặc là khi nào mà có khách hàng thì tụi mình sẽ bàn kỹ về cái ngày deadline của tụi mình như thế nào để tụi mình có thể làm. Thì mình sẽ sắp xếp hết tất cả mọi thứ trong máy tính của mình để mình biết là ngày nào mình làm và ngày nào mình nên edit để mình không có bị trễ deadline. Trong Word thì mình có 3 mục video là nãy giờ mình nói rồi. Còn kế tiếp là photo thì cũng đơn giản thôi, tại vì dạo này mình quay nhiều hơn chụp, cho nên là chỉ để cái này là cái table, cái bảng để mình biết là mình đã làm những gì. Ví dụ như là mình đã chụp hình cho Jordan với lại Steven nè, mình plan rồi thì mình để mình plan rồi, cái ngày này mình chụp, mình retouch và ngày mình posted, hoặc là cái ngày mà mình gửi cho Steven với lại Jordan. Đó thì cũng rất là đơn giản. Nếu như mà mọi người có nhiều task khác thì cứ add vô và thêm ngày tháng năm, thêm data của mình vô để mình có thể theo dõi thì nó sẽ tiện hơn. Còn cái mục tên này là những cái mà video mà mình làm cho anh Hùng, để những cái thumbnail lại để mình biết là mình làm những cái video nào, coi cái layout của nó như thế nào. Ok, kế tiếp là YouTube. Thì YouTube của mình thì nó sẽ có là 3 mục là video, timeline với lại ideas. Thì video là những cái video mà mình đã upload trên YouTube của mình thì mình muốn để lại để mình coi là nhìn, ví dụ như nhìn vô cái trang chủ, nhìn vô cái homepage của cái YouTube thì mình đã layout, graphic design như thế nào và nhìn cái nó có đẹp không, hoặc mình thiếu gì thì mình sẽ sửa lại. Nếu như mà mình click vào thì nó sẽ có hết những cái thông tin của những cái video của mình. Ví dụ như cái ngày mà mình post là ngày nào và cái link của video của mình. Sau đó cái hình này là cái thumbnail của video mình, rồi tiếp đến đó là mình ghi những cái gì vào cái description box thì mình list ra hết ở trên đây. Sau đó thì lúc mà mình chuẩn bị mình publish thì mình sẽ copy những cái này để mình quăng vô kia thì nó sẽ nhanh hơn. Đó thì đây là tất cả những cái video mà mình đã làm trong thời gian qua. Mục tiếp theo thì timeline, nhưng mà trước khi nói về timeline thì mình sẽ nói về idea. Thì idea rất là hay bởi vì mình sẽ chia ra hai dạng là vlog với lại how to. Vlog có nghĩa là cái dạng mà mình đi du lịch thì mình sẽ để vào đây. Còn how to có nghĩa là mình chỉ mọi người sử dụng cái này, chỉ mọi người sử dụng cái kia, thì nó sẽ là theo dạng này. Thường thì mình có những cái idea gì thì mình sẽ làm đại ở trên đây. Còn khi nào mà mình nghĩ là mình có thể phát triển được idea đó thì mình sẽ qua bên timeline để bắt đầu mình phát triển. Đây là một cái phần mình nghĩ khá là hay, khá là thông minh của Notion. Nó có rất là nhiều dạng view, có thể view bằng table này hoặc view dạng board. Thì cái này là cái dạng board, hoặc là theo dạng lịch và theo dạng list, hoặc là gallery. Gallery là giống như là cái hồi nãy mình cho mọi người coi thì mình có thể thấy được hình rất là hay. Mình để là timeline nhưng mà cái dạng này là cái dạng board, thì để mình có thể coi được nguyên cái quá trình mà mình làm video như thế nào. Ví dụ như mình đang có idea để mình làm cái unbox cái silver button của mình nhưng mà mình chờ Wilson qua cho nên mình vẫn để đó. Hoặc là cái Cali vlog này thì mình muốn đi Cali nhưng mà mình cũng chưa có idea thì mình mới có để một vài chỗ mình sẽ đi,
cho nên là mình để vào đó. Notion video là thì mình đã viết script rồi, thì mình đang quay cho nên là mình vẫn để đó. Khi nào mình quay xong thì mình sẽ chuyển nó qua đây đó, nhưng mà mình chưa quay xong cho nên là mình chưa chuyển qua. Hai cái video này là mình đã quay rồi là và mình chưa edit đó. Khi nào mình xong rồi thì mình sẽ chuyển nó qua bên này. Thì mình nghĩ Notion rất là dễ sử dụng luôn. Cái mà mình thích nhất ở Notion đó là nó có mấy cái emoji giống như thế này nè, thì mình có thể thay thế. Ví dụ mình thích ví dụ timeline, mình thích gì thì mình đổi cái đó, ví dụ như mình đổi cái này cũng được đó, hoặc là bất cứ cái emoji nào mà các bạn thích thì các bạn có thể thay thế ở đây. Ngoài ra thì các bạn có đổi được cái cover đó, mình không thích màu mè cho nên mình thích một màu, mình sẽ đổi cái cover này đó. Ok, phần kế tiếp là phần personal, có nghĩa là tất cả mọi thứ trong cuộc sống của mình. Trong này thì mình có tất tần tật những cái gọi là công việc hàng ngày nè, đến du lịch nè, đến chi tiêu nè, thuế nè, rồi tất cả những cái kế hoạch dự định và những cái sở thích cá nhân riêng của mình. Đầu tiên đó là phần to-do list. Thì cái phần to-do list này là một cái list mà mình cần phải làm, nó thuộc dạng board view. Cái nào mà mình cần làm á thì mình để vào đây, và cái nào mà mình đang làm á thì mình để đây, và cái nào mình đã làm rồi á thì mình sẽ kéo vào mục này. Ví dụ như mình đang làm một cái website mới á, thì mình sẽ kéo vào đây. Cái phần này á, là mình đã xong rồi thì mình sẽ kéo vào đây là done. Ví dụ như sắp tới mình còn đi khám sức khỏe tổng quát á, thì mình sẽ add vào một cái mới, thì mình sẽ để là khám sức khỏe tổng quát đó, thì mình sẽ để vào đây đó. Vậy thôi, rất là đơn giản. Phần kế tiếp đó là phần finance. Thì trong finance này nó có rất là nhiều thứ mà liên quan tới tiền bạc và tất cả những cái thứ mà mình quản lý tài chính của mình. Thì ví dụ như cái phần này là phần business expense, có nghĩa là phần mà mình đầu tư vào cho cái công việc của mình, thì mình sẽ ghi lại để cuối năm lúc mà mình trả thuế á, thì mình sẽ nhớ là mình trừ những cái phần này ra. Mình nghĩ là mấy cái phần này là Việt Nam không có quan trọng, tại vì nếu như các bạn đi học thì các bạn không có cần làm thuế hay gì hết. Nhưng mà cái mà mình muốn cho các bạn biết đó là cái phần là Notion đó mình có thể dùng để tính toán được rất là hay. Giống như là những cái này là những cái chi tiêu mà mình chi năm 2019, rồi sau đó là tổng cộng là mình chi được bao nhiêu đây, số tiền, và thẻ là thẻ gì, ngày mình chi là ngày mình chi như thế nào, cái loại chi là loại chi gì, tất cả những cái thông tin mình cần nó nằm ở đây được. Thì mình nghĩ là ví dụ như mình là học sinh sinh viên thì những cái này mình có là đủ rồi. Phần kế tiếp là phần travel. Thì đây là những cái plan mà mình muốn travel. Ví dụ như sắp tới mình đi LA thì mình chưa có idea gì á, thì mình sẽ để đó. Nếu như mình có idea giống như là thing to do, notes, nhưng mình chưa có gì hết, mình mới book vé, mình bận quá, mình chưa có lên plan. Thì cái phần travel plan này nó sẽ có cái tên đó là cái chỗ mình đi nè, cái status là mình đã book chưa, hay là mình đã plan, hay là mình có idea gì chưa, visa là mình có cần hay không, ngày là ngày mà mình đã book vé, và những cái nơi mà mình sẽ đi ở LA là ở đâu thì mình sẽ để đây. Còn đây là những cái trip mà mình đang dự định đi, hoặc là mình có idea, hoặc là mình muốn đi thì mình sẽ để đây. Thì ví dụ như mình có idea gì của những cái chỗ này mà mình đi á, thì mình cứ click vào và mình thêm cái idea. Cái phần mà plan của cái trip này thì Jordan là người plan, cho nên là mình để Jordan làm. Thì một cái hay của Notion nữa là lúc mà Jordan làm xong cái plan đó, thì Jordan có nhắn tin gửi cho mình cái link, share với mình là đi đâu và làm gì. Lúc đó mình click vào thì mình mở lên đó, thì mình sẽ thấy được là tất cả những cái mà Jordan plan như thế nào. Thì đó là một trong những thứ mình rất là thích về Notion. Dễ lắm, nếu như mà các bạn muốn gửi một cái plan gì đó thì mình có thể vào trong đây, xong rồi mình bấm copy link, mình copy được cái link đó, xong rồi mình sẽ mở tin nhắn lên, mình share với ai đó. Rất là đơn giản. Giống như lúc mà mình làm cặp 11 á, thì lúc đó mình sử dụng Notion rồi và mình có share. Các bạn có thể thấy người mình share là Mai Khang, thì Khang nó nằm ở đây. Nếu như mà mình muốn share cho ai thì mình bấm share vào đây, và sau đó mình cứ add tên hoặc là group, người đó có thể coi được là mình đang làm gì. Bởi vì mình nghĩ cái phần này khá là quan trọng. Ví dụ như mình làm nguyên một cái team, nguyên một cái group á, thì mình nên biết là ai làm gì thì mình sẽ phân ra. Thì đây là những cái phần mà mình đã làm cho quán cà phê của mình. Thì cái phần này dành cho teamwork thì mình có thể share được, thì share nó sẽ nằm ở trong cái mục share này. Còn private đó là mình không có share cho ai hết, là chỉ có thể mình coi được thôi. Còn cái mục favorite này là cái mục mà mình hay truy cập tới.
cái team của mình á, mà ai muốn edit á, thì người đó có thể edit trực tiếp trên Notion luôn, nhưng mà người đó phải download cái Notion để làm. Thì mình nghĩ cái phần này rất là có ích cho những bạn nào mà đi làm bài, mà những cái làm bài group á, thì mọi người sẽ chia nhau làm, thì mọi người có thể update được hết mọi thứ mà mọi người thích. Thì đó là cái phần Notion mà mình share với lại người mà mình muốn share. Còn ví dụ như người khác share với mình á, một á là người khác có thể gửi link cho mình mở lên thì mình chỉ thấy trang mà người ta muốn share. Nhưng mà ví dụ như người ta muốn share nhiều trang hơn á, giống như là Wilson với mình á, thì tụi mình hay update nhau về công việc, cuộc sống hàng ngày, hoặc là hỏi ý kiến nhau về công việc á, thì Wilson share rất là nhiều trang của mình thì nó sẽ nằm ở đây. Đây là Philip Notion và cái này là Notion của Wilson Notion. Thì khi mình click vô đây á, thì mình sẽ hiện lên là Philip and Wilson Live. Phần này là Wilson sắp xếp chứ mình không có sắp xếp. Năm 2021 này thì Wilson sẽ travel như thế nào, passport gì, invitation letter là cái thư mà mời để qua bên đó, và sau đó thì có work. Thì những cái work này là mình làm chung việc với nhau, hoặc là Wilson hay hỏi ý kiến của mình thì nó sẽ nằm trong đây. Thì ví dụ như Wilson còn gì thì cứ nhắn tin cho mình rồi mình sẽ lên mình coi và mình biết là như thế nào, hoặc là mình sẽ hỗ trợ và edit trên đây luôn. Thì Wilson chỉ copy và tiếp tục làm phần của Wilson. Ok, bây giờ mình sẽ quay lại Notion của mình bởi vì mình chưa hết. Nói chung là có rất là nhiều thứ hay để mọi người khám phá, nên là mọi người nên khám phá. Mấy cái này thì nó cũng đơn giản, nó cũng khá là giống nhau. Mình muốn cho các bạn coi cái phần recipe, là cái phần mà mình gọi là những cái món ăn mà mình yêu thích. Ví dụ như bánh flan, mình rất là thích ăn bánh flan, nhưng mọi người biết thì mình có công thức thì nó nằm trong đây. Chỉ mở lên thì mình sẽ có, đây là công thức của mình, rất là đơn giản. Còn cách làm thì mình biết rồi. Và mình sẽ phân loại bánh lăng là dessert, thì dessert tested có nghĩa là mình đã có recipe, mình đã làm rồi thì mình sẽ test it, mình để trên đây. Còn những cái món nào mà mình chưa test thì mình chưa có click vào. Bún bò Huế mình đã xong rồi, nên là sẽ click vào đây. Và đây là cái link. Ví dụ như có những cái món nào mới thì mình sẽ add vào. Ok, bây giờ thì mình sẽ add một cái ví dụ cho mọi người coi. Thì mình rất là thích ăn taco, cho nên là mình sẽ để vào đây là taco. Rồi sau đó mình sẽ mở lên, mình sẽ add một cái icon, cái emoji thì nó sẽ tự động add. Nhưng mà mình muốn đổi nó thì mình sẽ thử coi là, thì mình sẽ search chữ taco, nó sẽ có hình taco để lên đây. Rồi bây giờ mình sẽ đi tìm công thức. Ví dụ như mình sẽ tìm công thức trên YouTube. Ok, ví dụ như how to make taco. Đó, thì nó có rất là nhiều công thức. Ví dụ như công thức này đi, thì mình sẽ bấm share để mình lấy cái link, mình copy cái link. Công thức chắc chắn là sẽ nằm ở dưới đây. Mình copy cái link trước. Link thì mình sẽ để link ở đây. Bây giờ mình mở lại, mình sẽ lấy công thức mình bỏ vào. Mình sẽ bỏ công thức vào đây. Mình chỉ làm ví dụ cho mọi người coi thôi, nhưng mà mình sẽ xem video, nếu mà mình thích thì mình sẽ để đây. Nếu mà không thích thì mình sẽ đổi cái video khác. Thì cái này nó thuộc savory thì mình sẽ savory. Đó, rất là đơn giản. Notion cực kỳ đơn giản, cực kỳ dễ sử dụng và cực kỳ dễ thương luôn. Nói chung là mình thích mấy cái emoji này nè, tại vì nhìn nó bắt mắt á. Lúc trước á, nếu mà chưa có Notion á, thì mình sẽ sử dụng cái note. Trong cái note này mình có rất là nhiều thứ linh tinh mà mình không thể nào nhớ được. Mình note 1000 thứ luôn. Sau đó thì mình sử dụng Evernote, nhưng mà Evernote cũng không có gì khá hơn nữa. Cho nên là lúc mà mình tìm được Notion á, thì mình cực kỳ thích luôn. Tại vì cái cách sắp xếp của Notion rất là thông minh. Và mình là người rất là thích đồ mà có graphic đẹp. Cho nên là lúc mà mình thấy được Notion á, thì mình lập tức là mình muốn sử dụng liền. Mình thấy là Notion không có khó để sử dụng, cho nên là nếu như mà mọi người có thời gian thì nên bỏ thời gian ra để coi một tí xíu, download về để sử dụng. Tại vì nó rất là bổ ích cho những bạn mà đi học, hoặc là đi làm mà làm nhóm á, hoặc là làm một cái team á, thì nó cực kỳ hay luôn. Ok, thì mình nghĩ mình đã show hết cho mọi người coi Notion của mình như thế nào. Nếu như mà các bạn thấy Notion thích hợp cho công việc và học tập của các bạn á, thì các bạn đừng quên là mình có kèm cái link bên dưới, mọi người có thể download sử dụng thử. Nhớ là comment bên dưới cho mình biết là các bạn thích điều gì ở Notion, hoặc là những bạn nào mà đã sử dụng Notion rồi á, thì cũng có thể chia sẻ với mình những cái điều mà mình chưa biết về Notion để mình có thể học hỏi thêm. Còn bây giờ thì chào mọi người, chúc mọi người cuối tuần vui vẻ. Bye.